Khi tổ chức một bữa tiệc, dù lớn hay nhỏ, trang trọng hay thân mật, cách bày trí một bàn tiệc là rất quan trọng. Một bàn tiệc đẹp có thể giúp cho thực khách thưởng thức bữa tiệc ngon miệng hơn. Cách bày trí của bàn ăn cũng giống như vẽ một bức tranh. Đó là sự kết hợp hài hòa giữa các màu sắc của khăn trải bàn, khăn ăn và bộ dĩa ăn. Chào Tân. Chào anh Chánh. F&B team của Sheraton Sài Gòn Talent Tower. Hôm nay mình xin giới thiệu bạn một cái ý tưởng là một cái bình pha lê ở giữa cái bàn. Trong đó là hoa hồng màu pastel, ngọt ngào, đầy tình yêu, lãng mạn, ấm cúng. Cái sự tinh khiết này và sự ngọt ngào này sẽ được đơm hoa cái trái trên một cái tầng thứ hai của cái bình hoa. Thì trong đây mình giới thiệu cho bạn là vừa là tên hoa, vừa là ý nghĩa của nó. Thì hoa whisky thì màu xanh nói lên một cái sự sức sống, tuổi trẻ và phồn vinh. Thì nó tròn mà. Tiếp theo đó thì mình sử dụng hoa thanh liễu thì nó có màu đỏ để nói lên là sự tươi tắn, sự nồng nàn trong tình yêu. Và tiếp theo đó là hoa chuối ngọc màu xanh thì nói lên là đến cái lúc một tình yêu sẽ là đơm hoa cái trái. Thì trang trí thì nó cũng phải có một ý nghĩa của nó trong một cái bàn ăn của Tân vậy. Thế này thì anh Chánh cũng đã thấy, em đã setup một cái bàn ăn cho nó phù hợp với lại cái sự setup của mình. Thì tông màu chủ đạo của em sử dụng ở đây sẽ là tông màu vàng và bàn thủy tinh. Đối với cái bàn này thì em chọn lý do vì những cái chân mặc dù tin nó rất là mỏng nhưng nó có một cái sự vững chãi nhất định, thể hiện cho cái tình yêu vững chãi của hai người. Và cái màu vàng trong tình yêu thì như mình đã biết thì nó là một cái vĩnh cửu, đúng không anh Chánh? Đúng mà. Và nó cũng toát là một cái vẻ đẹp, vẻ sang trọng cho một cái bàn tiệc của mình. Thì nhìn tổng thể lại cái màu vàng nó sẽ hài hòa với lại cái cách mà trang trí của anh Chánh. Và ngay cả những cái dĩa em chọn nó cũng có những cái họa tiết màu vàng là điểm nhấn cho cái bàn ăn của mình. Để thêm phần lãng mạn thì mình có thể đặt thêm nến. Đúng rồi. Trong một cái những cục pha lê màu xanh. Và nến sẽ ánh vàng và đèn cầy sẽ di chuyển trong nước sẽ lấp lánh, ánh sáng sẽ phản chiếu trong cái phòng này. Vào giờ hoàng hôn sẽ thêm phần lãng mạn. Với một bàn tiệc đơn giản, quý vị có thể sử dụng khăn trải bàn hoặc không. Thay vào đó sẽ sử dụng miếng lót dĩa ăn. Để tăng thêm tính thẩm mỹ của bàn tiệc, quý vị có thể sử dụng một dải khăn trang trí đặt vào vị trí trung tâm của bàn tiệc. Đi sâu vào phân tích phong cách trang trí bàn tiệc theo phương Tây thì sẽ có hai phong cách là đơn giản, không trịnh trọng với những bữa tiệc tối đa không quá 3 món và phong cách trịnh trọng đối với những bữa tiệc không quá 6 món. Riêng chương trình ngày hôm nay chúng tôi sẽ tập trung vào giới thiệu phong cách trang trí bàn tiệc theo kiểu đơn giản, không quá trịnh trọng cho những bữa tiệc không quá 3 món. Cụ thể trên bàn tiệc ngày hôm nay thì chúng ta sẽ thấy ở đây là phần lót đĩa ăn. Trên phần lót đĩa ăn chúng ta sẽ đặt đĩa ăn ở vị trí trung tâm. Trên phần đĩa ăn sẽ làm phần đĩa của món salad khai vị. Bên phía tay phải của đĩa ăn sẽ là muỗng và dao. Quý vị lưu ý là lưỡi dao sẽ hướng về phía bên trong của đĩa ăn. Còn phía tay trái sẽ là nĩa. Đối với ở trường hợp ở đây thì có phần khăn ăn. Trong một số bàn tiệc thì khăn ăn có thể nằm ở vị trí là ở phía dưới nĩa ăn hoặc ở bên cạnh nĩa ăn. Và ở đây sẽ là ở trên phần đĩa ăn chính, được xếp cầu kỳ như thế này. Tiếp đó chúng ta sẽ đến với phần ly. Ly thì sẽ có ly uống nước được đặt ở vị trí thông thường là ở phía trên phần dao muỗng. Tiếp đó là phần ly dành cho ly uống rượu, sẽ có độ chất so với lại ly uống nước. Như vậy là chúng ta đã có một setup cơ bản cho một bàn tiệc theo kiểu đơn giản, không quá trịnh trọng. Tiếp theo thì Tân muốn giới thiệu đến quý vị khán giả là một cái bàn tiệc nó sẽ lớn hơn, dành cho gia đình từ khoảng 4 đến 6 người. Và nó sẽ phù hợp cho những cái dịp giống như là tiệc họp mặt cuối năm, tiệc tân niên hoặc là sinh nhật, hội họp gia đình. Em có thấy ở đây một cái bàn tiệc của anh làm một cái hoa rất là dài và đẹp. Thì không biết anh Chánh có thể giải thích thêm cho em về cái ý nghĩa của các loại hoa và tại sao anh lại setup như vậy không ạ? Khác với cái bàn hồi lúc trước thì mình thấy chỉ có 2 người thì bây giờ trở thành là 6 người. Cho nên mình phải thiết kế một cái bình hoa dài và thấp để phù hợp với lại cái kích cỡ của cái bàn của bạn. Vì như là bạn nói là những cái dịp thành công trong mỗi thành viên của gia đình thì mình sẽ dùng những cái màu sắc hoa nói lên cái sự thịnh vượng, chẳng hạn như là màu vàng của hoa hồng và hoa lan nói lên ánh mặt trời vươn lên. Rồi hoa cát tường thì nói lên là sự vinh quang phú quý của con người, đúng không ạ? Và tiếp theo đó mình đượm thêm 2 loại hoa nhỏ hơn nữa, mỏng, để làm cho cái sự dịu dàng, lan lúa và cỏ đồng tiền. Thì bằng một ý thức suy nghĩ như vậy thì mình muốn mang đến một cái sự gọi là may mắn, thành công hơn nữa cho gia đình này. Và đặc biệt là ở đây em sẽ không dùng khăn trải bàn
Lý do là tại vì em đã có một cái khăn ăn ở cái khăn lót ở dưới đây. Thì cái khăn này em cũng chọn màu nó sẽ cùng cái tông màu với lại cái bàn ăn để mà nó thêm cái phần hòa hợp. Như anh Chánh thấy thì trên cái dĩa của em sẽ sử dụng những cái họa tiết màu vàng và màu đỏ để mà nó phù hợp với lại cái khăn. Và đặc biệt hơn nữa là như anh Chánh thấy cái khăn ăn của em sử dụng màu tím. Màu tím ở đây thường nó sẽ khác với những cái khăn ăn những gia đình khác màu trắng, nhưng mà màu tím ở đây mục đích em sử dụng là để nó tăng lên cái độ tập trung cho cái khu vực trung tâm là cái bàn ăn của anh Chánh đã setup rất là đẹp ở đây. Vì là bạn setup cái khăn màu tím, thế ra mình cũng điểm một ít cái hoa màu tím vào cái màu vàng của mình. Để là tại sao hả? Tại vì mình muốn dùng một cái ý tưởng rằng là hoa tương phản trong trường hợp này và vừa phù hợp với lại cái napkin của bạn. Đó thì màu tím sẽ làm nổi bật màu vàng. Trường phái thứ hai là dùng những màu sắc gần giống nhau. Đúng rồi. Ví dụ cho quý vị xem, đây là lan lúa với lại khăn ăn màu cam. Đúng rồi. Thì bạn thấy nó rất là giống nhau. Thì như vậy thì là ý nghĩa nó là gì ạ? Ý nghĩa là chúng tôi muốn làm cho cái hoa của chúng tôi nó chan hòa, nó lan tỏa cả phạm vi về cái bàn này. Tức là hoa vui, hạnh phúc, ăn ngon, vui vẻ cùng gia đình, rộng hơn nữa so với lại điểm tập trung đó bạn hồi nãy là giữa màu tím và màu vàng. Kính thưa quý vị, theo như anh Chánh thấy thì từ một cái bàn 2 người đến tiếp theo mình sẽ có một cái bàn cho gia đình nhỏ từ 4 đến 6 người, và đây sẽ là một cái bàn dành cho một cái đại gia đình lớn hơn ha. Thì nó sẽ từ 10 cho đến 12 người, và lấy cái ý tưởng từ nhà hàng hoa Levi, khách sạn Sheraton. Thì theo văn hóa của người châu Á và đặc biệt là người Việt mình á, thì là lúc nào cũng muốn gia đình sum họp và quây quần bên nhau. Thì đó là lý do tại sao em sẽ chọn một cái bàn tròn đủ cho 10 đến 12 người. Và tông màu chủ đạo của em sẽ sử dụng ngày hôm nay sẽ là màu đỏ. Khăn trải bàn và cái khăn ăn của mình cũng là màu đỏ. Em nghĩ thì nó sẽ phù hợp cho cái tiệc cuối năm, tất niên, tân niên và những cái tiệc hỷ sự hoặc là tiệc mừng thọ cho ông bà sẽ có con cháu xung quanh. Nhưng mà có một điều đặc biệt là em thấy cái hoa anh Chánh làm để giữa bàn á, thì nó cũng rất là đồng bộ cái màu với lại cái bài trí của em ngày hôm nay. Thì không biết anh Chánh có thể giải thích thêm về cái hoa và những cái tên loài hoa trong đây không ạ? Chào Tân. Thì ngoài cái màu sắc đồng bộ như Tân mình nói, nó hợp với lại cái khăn trải bàn nè, khăn ăn nè, ghế nè, thì ngoài ra nó còn một hình dáng đó là hình tròn, nó không còn là hình chữ nhật nữa. Thưa quý vị, thì nói về hoa thì màu hoa đỏ là hoa tên là hạnh phúc, sum vầy là hạnh phúc ha, mừng thọ là hạnh phúc, sống trăm năm là hạnh phúc. Hoa sen màu hồng cũng nói lên là một cái sự yêu đời. Và hoa sen màu xanh mà Chánh cố tình Chánh để bút thì có nghĩa là nói lên là một cái sức sống mới, một cái thế hệ trẻ mới. Chẳng hạn như trong cái bàn này, bạn tưởng tượng ra là trong cái buổi mừng thọ có ông bà, có cha mẹ, và có con và có cháu nữa, thì đây là những thế hệ mới của chúng ta sau này. Ngoài ra bạn còn thấy cái gì đặc biệt nữa? Một cái đặc biệt em thấy là ở đây mình có một cái lồng đèn nhỏ, không biết là có ý nghĩa gì không anh Chánh? Cảm ơn bạn đã chú ý đến cái bài diễn của tôi, nếu không thì kính thưa quý vị, đây là lụa của Việt Nam làm thành là lồng đèn, và rất nhiều lồng đèn được sản xuất và treo ở trên đường phố du lịch ở thành phố Hội An, nổi tiếng trên thế giới của chúng ta, cũng như là người du lịch ở Việt Nam. Thì Chánh cũng bỏ vô trong đây để nó lên một sự truyền thống cho những cái ngày sum họp của mọi thế hệ, sum vầy chúc mừng trong những dịp cũng như là chúc mừng năm mới sắp tới. Lớp đầu tiên của một bàn tiệc sẽ là khăn trải bàn. Ngoài công dụng hạn chế sự va chạm lên mặt bàn, thì khăn trải bàn còn là một yếu tố gắn kết chặt chẽ các thành phần khác trong một bàn tiệc. Khi chọn đúng màu khăn trải bàn sẽ tôn vinh được màu sắc và họa tiết của bộ chén dĩa. Thông thường màu chủ đạo của bộ chén dĩa sẽ có màu khác với khăn trải bàn để tạo điểm nhấn, nhưng màu của khăn ăn sẽ tương đồng với màu của khăn trải bàn để tạo sự đồng điệu. Chất liệu của khăn trải bàn sẽ mềm và mịn khi đi cùng với bộ chén dĩa làm từ chất liệu nhẵn như là gốm sứ, thủy tinh hay là bạc. Còn đối với bộ chén dĩa có chất liệu thô ráp hơn như là bằng đá thì sẽ dùng loại vải dày và nặng hơn. Đối với cách sắp xếp một bàn tiệc theo kiểu Á Đông và đặc biệt là theo kiểu Trung Hoa, thì chúng ta sẽ có các cái thành tố cơ bản như sau. Đầu tiên đó là phần đĩa ăn. Đĩa ăn ở đây, phần đĩa ở bên dưới này được gọi là đĩa ăn để trang trí. Phía bên trên phần đĩa ăn trang trí sẽ là đĩa ăn dành cho món chính. Trên đĩa ăn món chính sẽ là phần khăn ăn.
Khang ăn ngày hôm nay được nhà hàng Levi sắp xếp theo dạng cánh buồm no gió, gọi là thuận buồm xuôi gió. Phía bên phải của gác đũa sẽ là phần chén uống trà, có phần nắp đựng như thế này. Phía bên trên của phần đĩa ăn sẽ là phần chén đựng nước chấm. Và tay trái của tôi ở đây sẽ là phần chén để đựng cơm hoặc là đựng súp, có chiếc muỗng đặt ở cái vị trí như thế này, luôn luôn set up sẵn như này trong các nhà hàng hoa. Trước tiên thì Tân xin cảm ơn chương trình Luxury Guide Sống Phải Chất đã chọn khách sạn Sheraton Sài Gòn hôm nay để mà có những cái buổi hướng dẫn cho quý vị khán giả về cách trang trí bàn tiệc. Bên cạnh đó thì hy vọng quý vị khán giả một phần nào đó cũng đã có những cái gợi ý và những cái ý tưởng setup cho cái bàn tiệc vào những cái dịp cuối năm hoặc là những cái dịp đặc biệt, cái dịp sinh nhật. Nếu quý vị khán giả muốn khám phá thêm về khách sạn Sheraton Sài Gòn, mời quý vị đến với khách sạn Sheraton thưởng thức những cái chương trình ẩm thực tại nhà hàng Sài Gòn Cà Phê, buffet tối các ngày thứ Tư và đến Chủ nhật hàng tuần, buffet trưa thì sẽ mở cửa vào thứ Sáu và Chủ nhật. Đặc biệt hơn nữa, nhà hàng Levi, nhà hàng Hoa sẽ mở cửa buffet trưa các ngày trong tuần. Xin cảm ơn. Xin chào quý vị của kênh Luxury Guide Sống Phải Chất. Nói về hoa, tại sao quý vị không đến khách sạn Sheraton Sài Gòn nghe đại sảnh lobby lúc nào cũng có những hoa đẹp. Bên cạnh những 3 chiếc bàn hôm nay kết hợp với anh Tân F&B, Đánh đã giới thiệu cho các bạn từ 2 đến 6 đến 10 người những bàn tiệc Âu qua Á, màu sắc và ý nghĩa của nó. Chúc các bạn, chúc quý vị một năm mới an khang, thật sự là thịnh vượng. Xin cảm ơn rất nhiều. Còn nếu quý vị yêu thích video này, hãy nhấn like, share và subscribe kênh Luxury Guide Sống Phải Chất và đón xem những video mới nhất vào lúc 4 giờ chiều thứ Ba hàng tuần. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.